921. Còn lý do tại sao thì mình không biết hết được các bạn. Nếu các bạn muốn dùng cái IMA này mà cho nó tiết kiệm cái chỉ báo á, thì các bạn thấy rồi, mình dùng cái hàng fila 4 IMA. Ok, hello, xin chào các bạn. Rồi, cũng có một vài bạn hay hỏi mình là về cái phương pháp mình đang giao dịch đó. Mình thì cũng có học qua nhiều khóa học. Mình học cũng có của anh Trung Medio nè. Mình có học xem qua một số video anh Trung Medio, thì mình xem video miễn phí và cả luôn là khóa học của anh Trung về reaction. Trước đó thì mình lại học một số anh khác về chỉ báo, học miễn phí thôi các bạn. Bởi vì có một số người anh của mình thì họ chỉ lại mình thôi, tức là họ đi học những cái bài giảng khác có học phí, rồi họ học xong rồi họ chiêm nghiệm, họ trải nghiệm lại rồi họ chỉ là mình. Và mình cũng biết được cũng khá nhiều phương pháp các bạn. Ví dụ như là đường IMA, đường MA, May Ichimoku, RSI, rồi MACD, rồi cho mà tới reaction xong rồi lại là order block xong rồi cái phương pháp như là VBA, VSA, rồi Smart Money Contract. Hầu như nếu các bạn nghe mình nói là các bạn cũng đã hiểu là hầu như là nó có một cái trend các bạn. Khi mà các bạn mới vào thị trường, chúng ta thường hay đi chơi chỉ báo trước, xong rồi sau đó là sẽ nghe người ta móc mé là về cấu trúc, rồi về reaction, rồi dùng nến, rồi bảo là chỉ báo là nó bị chậm, rồi nó có những cái hạn chế, rồi phải nhìn cấu trúc, rồi nhìn trend, xong rồi sau đó lại là bắt đầu tới cái dùng thanh khoản, gọi là tới volume. Thì mình cũng đã trải qua một vài cái trường hợp như vậy và cứ đi tìm phương pháp mới thôi các bạn. Tuy nhiên thì mình thấy là phương pháp nào cũng được, bởi vì mình đang theo một phương pháp và mình thấy cũng có hiệu quả. Mình đang theo chỉ báo các bạn. Và mình thấy những pro trader thì họ cũng vẫn dùng chỉ báo, chứ không có riêng vì gì là họ tắt hết các chỉ báo các bạn. Họ vẫn dùng những chỉ báo nhất định. Tuy nhiên thì họ dùng nhiều, họ quen và họ biết được là khi nào chỉ báo sẽ dùng, hoặc khi nào họ sẽ không dùng chỉ báo, vậy thôi. Chứ không có ai mà dám tự tin là tắt hết chỉ báo các bạn. Một phần là chỉ báo thì nó giống như gọi là một cái công cụ tính toán nhanh cho chúng ta thôi. Nên là nếu chúng ta nhìn không kỹ chạc, chúng ta nhìn chỉ báo nhanh, chúng ta cũng có thể đoán được là 60-70% cái độ chính xác của thị trường hiện tại. Nếu mà các bạn là một cái người mà bắt đầu forex từ cách đây 2 đến 3 năm, 4-5 năm gần đây thì các bạn luôn luôn thấy là có một cái trend dạy học về chỉ báo hoặc là dạy về phương pháp trade. Lúc đầu là có người là những cái buổi sơ khai Việt Nam lên YouTube thì hầu như là các thầy đều nói về chỉ báo nhiều các bạn. Sau đó thì một số người thì mách bảo nhau là về phương pháp reaction đấy. Rồi lại có nhiều người đi học xong ra họ lại làm YouTuber, rồi không mà họ sẽ nói về phương pháp đó nhiều lên để họ câu view, thì lúc đó là reaction lên ngôi. Sau đó lại là order block. Rồi bởi vì các bạn thấy có những trường hợp á, nếu mà chúng ta nhìn ở khung H1 á, có những lúc nó không đi theo cấu trúc, nó đi một mạch các bạn. Đây nó đi một đoạn rất là dài như này nè, nó đi nè, nó không có đi theo một cái gì nhất trật tự quay về cái vùng đó, có quay về rất là xa. Và nhiều người họ nói là hậu kèo, nên họ nói là cái phương pháp reaction hay là phương pháp nhìn cấu trúc đó, nó lại không phù hợp cho những thời gian đúng các bạn. Có nghĩa là một phương pháp sẽ đúng trong một khoảng thời gian thôi. Nó tùy vào thị trường. Nếu chúng ta nhìn vào những khung lớn, chúng ta sẽ thấy được là có những lúc thị trường nó không có đi như mình mong muốn đâu các bạn. Như các bạn thấy có những lúc thị trường khung tuần các bạn thấy nó đi mạnh như vậy, thì chắc chắn luôn là xuống khung nhỏ, khung H1, khung 15 phút nó đi rất là mạnh, và nó không có cái việc mà quay về đỉnh đáy đó các bạn, nó đi rất là nhanh. Thì lúc đó là họ sẽ nói là nó quay về cái vùng thanh khoản là order block. Còn những lúc mà nó ví dụ như thế này, giá đi như thế này thì nó sẽ đỉnh đáy rõ ràng, thì những khung ngày, khung H4 nó sẽ có sự dập dìu. Tắt cho các bạn coi.
nó hơi bị chậm ha, khung thời gian nó dài quá, nhiều khi nó không có cho mình coi ta, sao nó chậm. Hôm nay hình như là nhà mạng mình hơi chậm cái gì, mình uống nước xíu. Đấy, các bạn thấy không, mình nhìn khung tuần là mình biết ngay là ha, nó có cái việc mà nó hò đỉnh đáy này các bạn ha, nó đi nè, có khi nó lại sideways luôn vùng này. Đấy, thì giá từ sao mà khi chúng ta chơi những ta tập nhìn những khung thời gian lớn, chúng ta đón những cái xu hướng nhỏ, chúng ta sẽ đón được. Vậy thì á, là cái lời khuyên của mình đó, khi các bạn chơi trade á, các bạn nên nhìn những cái khung lớn hơn, nếu có bắt test cũng phải nhìn khung lớn hơn để chúng ta biết được là chúng ta đang trong cái giai đoạn nào của thị trường ha. Ví dụ như là trong một cái giai đoạn ở đây ha, từ khi mà cắt nhau xuống này thì cái giai đoạn này là giai đoạn giảm cực kỳ mạnh và giá giảm rất là mạnh ha. Khi mà khung ngày nó đi như vậy nè là giá giảm rất là mạnh, kết hợp nếu chúng ta nhìn khung tuần khung tuần mà nến mà nó cũng nằm dưới đường EMA 9 đó, thì nó cũng mạng mình hôm nay chậm đấy, các bạn thấy không, khi mà EMA giá nằm dưới đường EMA 9 nó sẽ đi rất là mạnh ha. Rồi mình sẽ nói cho bạn cái phương pháp của mình đang chơi là mình đang dùng là đường EMA 9 và EMA 21. Còn các bạn lý do tại sao mình không biết ha, tại vì rất là nhiều người dùng ha, có người dùng 20, có người dùng 40 gì đó, nhưng mà mình thì mình hay dùng để set trend nên là mình sẽ dùng cái khung 921. Còn lý do tại sao thì mình không biết được các bạn. Nếu các bạn muốn dùng cái EMA này mà cho nó tiết kiệm cái chỉ báo á, thì các bạn thấy không, mình dùng cái hàng fila 4 EMA ha. Đấy, chỉ báo trên đây ha, các bạn dùng mình dùng cái này, dùng cái hàng fila 4 EMA ha. Thì mình sẽ tiết kiệm sao? Nếu mà các bạn dùng cái TradingView mà miễn phí á, thì chúng ta dùng cái hàng này là tối ưu ha. Nếu mà các bạn dùng như vậy, các bạn chỉ tốn một chỉ báo thôi, bởi vì miễn phí là nó cho các bạn 3 chỉ báo, đúng không? Nếu các bạn dùng thêm một chỉ báo RSI hay là MACD đấy thì chúng ta sẽ tối ưu được. Còn nếu mà các bạn mở hai cái EMA ra nó riêng rẽ ra thì chúng ta sẽ bị không được tiết kiệm. Đấy, thì mình đây là mình gom 4 cái EMA vào một cái chỉ báo thôi. Và mình chỉ dùng có 21 và 9 thôi ha. Rồi thì cách của mình chơi là mình sẽ nhìn khung lớn các bạn. Khi mà mình thấy cái khung lớn nó cái đóng đến tuần nha, đóng đến tuần nó đi về EMA 21 rồi, tới rồi, sao nó tới rồi, nó bị sao nhỉ. Rồi các bạn thấy các bạn Anh ha, khi mà các bạn thấy mà giá EMA 9 nó cắt qua, đúng không, nó cắt đường EMA 9 là đường màu vàng nha, đường EMA 9 là đường màu vàng. Khi mà chúng ta thấy nó cắt qua đường 21 và nó nằm dưới đường 21 này ha, và chúng ta thấy giá có một cái xu hướng đi về đường EMA 21 của khung tuần đây, thì đây là một cái điểm vào đẹp ha. Tí mình sẽ nói sao ha, khi các bạn thấy. Còn những cái vùng khác thì chúng ta cũng không chơi luôn. Đấy, nếu mà về 29 thì không chơi ha. Cái khi mình nói sao, mình nói cái đầu tiên chúng ta hãy để ý, chúng ta sẽ để ý là khi mình đến khung tuần á, nó đi đóng nè ha, các bạn thấy không, nó đi xuống nè ha, và nó đi, chúng ta mất thời gian khá lâu đấy, nó mất cả gần nửa năm luôn nó mới về cái đường EMA 21 ha. Vì khi mình nói thì nó sẽ là cái phương pháp này là cái gọi là cái an toàn nhất trước, sau đó mình sẽ nói cái tiếp theo cho các bạn thêm ha. Rồi khi mà chúng ta thấy là EMA 21, EMA 9 nó cắt qua 21 và nó đi xuống như thế này ha, thì chúng ta sẽ luôn luôn canh cứ thứ 6 đấy. Đối với các bạn mà chơi theo bạn ngồi đi làm á, thì chúng ta canh khi mà giá nó về cái đường 21 này, chúng ta không cần phải canh hàng ngày đâu, cứ thứ 6, cứ ngày thứ 6 sáng thứ bảy đi, sáng thứ bảy ngồi uống cà phê mở chart ra thấy là giá không có về, rồi ok, không có về M21 rồi chúng tôi mình sẽ không chơi ha. Rồi
Đó, thì chúng ta sẽ chơi những cái chỗ này. Đi ra chúng ta đánh xuống. Chúng ta sẽ tìm một điểm sell xuống. Rồi, đối với một chân tăng cũng vậy thôi. Khi mà IMA9 cắt qua IMA21 là có nghĩa là chúng ta mắc tới 1-2 cây nến, 1 cây, 2 cây, 3 cây. Tới lúc này thì chúng ta xác định là bây giờ trend đã giảm rồi, trend nó tăng rồi. Vậy thì chúng tôi sẽ chờ khi mà giá đi về cái IMA21 của khung tuần. Nó mắc cũng cả tháng các bạn, mắc cả 1 tháng á. Nó về đây. Rồi, mình sẽ tìm một điểm vào cho những cái chỗ này ha. Rồi, khi mình tìm điểm vào mình sẽ hạ khung các bạn. Mình sẽ hạ khung nhỏ hơn để chúng ta chơi. Rồi thì chúng ta tạm thời là mình sẽ tắt đi ha. Mình luôn luôn cái lý thuyết đầu tiên đó là giá xác định trend, có nghĩa là khi mà IMA9 nằm cao hơn đường IMA21 thì chúng ta đây, IMA9 là màu vàng, cao hơn đường IMA21 thì chúng ta nói là trend tăng. Vậy thì trend tăng thì chúng tôi sẽ tìm điểm vào là mua, và điểm vào của tôi sẽ nằm ở quanh cái đường mà IMA21. Còn đối với trường hợp giảm thì chúng ta sẽ tìm một điểm vào khi mà IMA9 nằm dưới IMA21 và giá có một cái lực đóng đến tuần, và có nghĩa là đóng vào sáng thứ Bảy, đóng ở IMA21 ha. Rồi, đó là IMA21 ha. Như vậy rồi, đây là một trường hợp đầu tiên ha. Mình nói ví dụ bây giờ là đối với thằng IMA21 nè, ở những cái chỗ này mình hơi xa thôi, mình gặp cái gần thôi, tại vì xa quá mình zoom không có tới kịp đâu. Rồi, nó ở trên chỗ này hơi lắc léo nè, chỗ này hơi khó nè. Chỗ này chúng ta có thể sẽ bị stop hunt rất là nhiều nha, nhưng mà chúng ta cứ an tâm là chúng ta cứ vào từ từ thôi, chúng ta cứ vào lệnh thì cái này cũng có xác suất các bạn, làm gì cũng có xác suất các bạn. Rồi, chúng ta khi mà giá nó đi về IMA21 rồi á thì chúng ta sẽ vào lệnh khi mà nó sẽ có nhiều trường hợp các bạn. Nó sẽ có trường hợp là IMA của khung ngày nè nó không có cắt lên ha, nó vẫn còn giảm nè. Vậy thì để mà chắc chắn an toàn là chúng ta sẽ đợi IMA của ngày nó cắt lên lại ha, và nó đóng nến, nó cắt lên nè, chúng ta thấy nè, ở đây sau là ở đây ha. Sau đó thì chúng ta có thể ở đây thôi, không cần phải quá hấp đâu các bạn ha. Chưa được 2R ha, chúng ta sẽ mất đâu đó khoảng là thêm 1 tháng nữa đi TTB có thể hơn 1 tháng ha. Rồi thì nó mất thời gian đúng không? Rồi đấy, thì đây là một cái cách an toàn. Rồi nếu mà chúng ta chơi rủi ro cao hơn nữa, chúng ta sẽ xuống khung H1 luôn. Đối với khung H1 á, thì chúng ta sẽ có một cái điểm vào nó khá là khó đấy các bạn. Đây, cái chỗ này là giá vừa mới đóng xuống nè, chưa được đâu ha, thì chúng ta vẫn chơi được, có nghĩa là khi mà chúng ta thấy IMA21 của khung H1 nó đóng một cái nến rất là bự, rất là uy tín, đóng lên như thế này thì chúng ta sẽ vào lệnh được ở đây luôn. Nó đóng hơi to các bạn, nó này đóng to rồi thì chúng ta, nếu mà chúng ta thấy là TB cái điểm đó chúng ta có điểm cái stop loss của chúng ta rất là dài á, chúng ta sẽ không chơi, chúng ta sẽ đợi một cái trường hợp khác. Như vậy là nếu mà chúng ta thấy là IMA9 của cao 21 của khung H1 rồi đó, chúng ta sẽ vào lệnh được ha. Như đây chúng ta thấy đây, khúc này vào được rồi. Chúng ta sẽ stop loss ở ngắn này thôi, khoảng là từ 3 đến 30 đến 50 pip ha. Tôi sẽ ăn được lệnh này. Chưa? Đấy. Chúng ta sẽ giữ lệnh trong vòng có 1 ngày hơn. Ok chưa? Đấy, chúng ta sẽ ăn được một cái lệnh này. Rồi. Để chúng ta ăn được một con sóng dài của hàng khung tuần, đòi hỏi chúng ta phải đợi phải đợi cái khung ngày nó lên, chúng ta mới chơi được là những khúc này ha. Còn những khúc này chúng ta vô là chúng ta chết thôi. Đấy, bởi vì cái chỗ này là cái khung ngày nó vẫn còn giảm nha, nó chưa kết thúc. Đấy, chúng ta phải đợi lên đây, đợi cắt lên là chúng ta sẽ dựa vào hộp khung ha, hộp đu của khung tuần và khung ngày nó sẽ chơi được. Rồi, đây là một trường hợp đầu tiên ha. Nếu mà chúng ta chơi khi mà giá đi về cái vùng cản của IMA21, mình nói cản đây sao ạ? Có rất là nhiều người thầy và cũng người nhiều ý các bạn có thể tìm một cái lý thuyết
về cản động của IMA. Thì khi mà giá IMA 21 là một cái cản cũng khá là cứng, khi mà giá về IMA 21 nó có một cái khuynh hướng là nó sẽ đi xuống, nó sẽ đi nó sẽ bị gọi là giữ chân, và nó sẽ quay lại cái xu hướng của nó tiếp tục ha. Như vậy thì chúng ta thấy áp dụng lý thuyết đó, khi mà giá về những chỗ này chúng ta sẽ vào mua ha, còn những chỗ này chúng ta sẽ vào bán này ha. Rồi đấy, còn khi mà chúng ta vào bán thì chúng ta sẽ xạ khung đây vào khung ngày, và cái lý thuyết nó cũng giống nhau thôi ha. Khi mà xuống khung ngày chúng ta sẽ tìm những cái điểm chúng ta sẽ vào những chỗ đó để chúng ta tìm một cái chỗ sell. Đấy, có thể là chúng ta sẽ sell ở chỗ này. Khi mà giá gọi là liệu chúng ta vào lệnh nhanh á, chúng ta vào ở đây, chúng ta vào ở đây vẫn có ăn các bạn ha. Ok ha. Rồi nếu chúng ta có 2 điểm vào ha, một điểm vào ở đây là điểm vào rủi ro cao, còn một điểm vào nữa là khi mà giá rác xuống, rác đây nữa ha, cái nến IMA, cái đường IMA 9 nè, nó cắt qua 21 làm xuống ha, nó sẽ sell ở đây, ở đây. Đây là một cái trường hợp nó sẽ ok hơn ha, đấy, an toàn hơn cho chúng ta. Và chúng ta TB thì tùy ha các bạn ha. Nếu mà chúng ta thấy chúng ta cũng nên đó, là khi mà chúng ta chơi chúng ta cũng nên nhìn cái số lượng số bip mà mình stop loss đó. Chúng ta thấy là nó 300 mình cũng nhiều, chúng ta có thể là cắt lên xíu, hoặc là chúng ta đợi nó về IMA này để chúng ta chơi. Hay thì nó có nhiều biến thể như mình nói rồi, cùng một cái khu vực vào chúng ta có nhiều cái entry để vào các bạn, tùy vào các bạn lựa tín hiệu thôi, không có tín hiệu nào là chuẩn nhất, cũng không có tín hiệu nào gọi là an toàn nhất, nó chỉ có tín hiệu gọi là các bạn quản lý lệnh của các bạn thôi, và quản lý vốn thôi các bạn. Đấy, mình nói có những trường hợp ở chỗ này là giá đã đi xuống rồi ha, có trường hợp giá đã ở đây đi xuống rồi, nhưng mà các bạn thấy không, nó xuống xong lại lên lại đúng không. Đấy, thì cái nào cũng có một cái phương pháp của rủi ro, chúng ta sẽ đánh giá và chúng ta liệu cơm một cắp mắm thôi các bạn. Không có thể nào một phương pháp nào mà mình dạy hay là mình ai nói dạy các bạn mà 10 lần vào thì 10 lần giống nhau, cái hình thái nó giống nhau được, không thể được ha. Rồi là một trường hợp đầu tiên, khi mà giá về cản của IMA 21 là cái an toàn nhất. Rồi một cái cản thứ hai, các bạn mình nói cái đầu tiên là ha, các bạn thấy không, có khi là nó đóng 3 cái nến xong rồi nó mới lên, có trường hợp nó đóng một cái nến thôi nó đi lên luôn, thì trường hợp này chúng ta dễ ăn nhất, đúng không. Nhưng trường hợp này các bạn thấy nè, trường hợp này á là nó đóng một cái nến thôi, một tuần thôi, thì các bạn thấy không, khi mà giá của khung ngày á các bạn, mình thấy nó đi lên như vậy rồi, nó rắc qua khỏi cái đường 21 rồi á, chúng ta đã vào lệnh được rồi, chúng ta ăn dày luôn đúng không. Đấy, stop loss của chúng ta cũng chỉ có là 170 pip thôi. Rồi còn như trường hợp lúc nãy mình vào đúng không, stop loss của chúng ta tới 300 pip rồi. Đấy, thì chúng ta sẽ thấy là có những cái điểm mà ok hơn chúng ta sẽ vào, chứ không cần nhất thiết chúng ta phải cố đóng ăn soi những cái điểm là không đẹp chúng ta lại vào á. Chúng ta sẽ có thể là giữ lệnh lâu hơn, chúng ta stop loss chúng ta tới 300 pip á, chúng ta gồng lại rất là lâu. Đấy, thì mình lựa cái điểm nào mà stop loss ngắn xíu mà nó an toàn thì chúng ta chơi thôi, một lần nó ăn 2R, nó nhanh gọn, và chúng ta đợi những lần khác. Rồi một trường hợp tiếp theo á, là mình nói là khi mà thị trường nó đi mạnh nè các bạn, khi mà thị trường nó đi mạnh như vậy nè, nếu mà chúng ta nói là chúng ta không thích nó về IMA 21 đi, thì chúng ta chơi ở IMA 9 các bạn, có nghĩa là đóng cái tuần đó thứ sáu thứ bảy ha, sáng thứ bảy dậy chúng ta thấy là nó đóng đây ha. Mình nói ví dụ là sáng thứ bảy là nó đóng như vậy. Rồi không vào được đâu nha, đó đóng như vậy cũng không được ha, không được luôn, mình không vào được chỗ này. Chúng ta không thấy được, không có điểm vào ha. Nếu chúng ta thấy cái khung tuần đóng như thế này ha, sáng thứ bảy mở đóng như thế này,
Rồi chúng ta sẽ xuống khung ngày chúng ta xem. Rồi mình đợi điểm khung ngày nó có một cái gì đó nó rách ra khỏi cái đường IMA9. Rồi đi lên luôn các bạn thấy không, nó không có dấu hiệu các bạn thấy không, tức là cái khung ngày nó không có rách xuống MA9 này, thấy chưa. Bây giờ nó là đây, quay về IMA21 rồi các bạn. Đấy, như vậy mình nói là mình phải luôn luôn có một xác nhận với như khung tuần đóng ở IMA9 rồi. Mình lấy một cái ví dụ khác ha, khi mà khung như này đi, chỗ này là ha, cái đoạn này nè, các bạn thấy là khung tuần đang tăng lên và khung cái ngày thứ bảy đóng cái nến đỏ như vậy là cái đoạn này ha. Rồi thì chúng ta thấy được là nó đóng một cái nến đỏ đâu tươi. Rồi các bạn thấy không, là cái chỗ này là cái chỗ mà giá nó đập xuống cái đường IMA21 của khung tuần, đoạn này. Vậy thì chúng ta vào lệnh khi nào? Chúng ta vào lệnh khi mà giá đã chỗ này giá đã có một cái sự gọi là khung tuần, khung ngày nó chưa có hành giảm ha. Đấy, nó đi lên, vậy thì chúng ta sẽ vào ở chỗ cái nến nhấn chìm này. Stop loss khá là to. Nếu chúng ta thấy stop loss là 300 pip, chúng ta có thể hạ xuống thành 150 pip cũng được. 200 pip thôi, 200 pip thôi. Ở đây ta vào vẫn có ăn nha các bạn ha. Ok ha, ăn 2R thôi, đừng ăn tham đó, làm gì 2R thôi. Rồi. Ok, còn nếu mà chúng ta vào một cái khung nhỏ hơn, chúng ta sẽ có một cái điểm vào nó sẽ sớm hơn một chút, chúng ta sẽ thoát thì mình nói rồi, chúng ta tìm điểm vào sớm thì chúng ta có cơ hội thoát ra sớm, và tuy nhiên thì nó sẽ có lợi rủi ro cao. Chúng ta không đợi khung ngày được á, thì chúng ta sẽ thấy được là sao nó lắc vậy này, nó hơi xa các bạn, hơi xa rồi, biết nó thấy được ta. Mình để mình cái này mình làm thêm một xíu nữa rồi đó. Đấy các bạn thấy không, là giá đục vào đây, mình vào đây luôn chưa, sẽ vào sớm hơn cái chỗ này một xíu ha. Chỗ này là khung ngày nè, còn chỗ này là khung H1, vào luôn đây. Có nghĩa là cái vùng này là cái vùng cản của khung tuần tại IMA21, IMA9 của khung tuần. Vậy thì có một cái sự gọi là phản ứng và giá đã đi lên ha, bằng chứng là H1 của ngày hôm sau nó đã đi lên rồi. Vậy thì mình sẽ vào ở đây nha, chúng ta vẫn có ăn cái lệnh này nha, đó, mình sẽ vào sớm hơn. Thì stop loss chúng ta có ở đây và chúng ta sẽ thu hẹp stop loss lại. Đấy, nếu ngắn chúng ta có thể TB trước rồi đúng không, đây TB rồi 4R ha, 2R cũng được. Đây là 2R thôi, ngắn nữa, thấy chưa, ta đã ăn rồi, ăn trước khi bị stop hơn rồi. Như vậy thì hôm nay mình đã giới thiệu các bạn là cái phương pháp mình đang chơi, đó chính là mình dùng, thay vì mình có nhiều bạn là dùng nhìn đỉnh đáy để kẻ vùng kháng cự hỗ trợ đúng không, còn mình là mình dùng cái đường kháng cự hỗ trợ của khung tuần luôn thì nó khá là uy tín, khá là mạnh. Thay vì các bạn dùng khung H4 của chúng ta tìm cái kháng cự động, hỗ trợ động thì nó khá là phạm, nên là mình sẽ dùng là kháng cự hỗ trợ của khung tuần của mình vào lệnh ha. Khi mà giá về kháng cự động, hỗ trợ động của khung tuần là IMA21 và IMA9, mình sẽ vào lệnh theo xu hướng của khung tuần luôn. Ok rồi, mình thì thấy là nó cũng khá là đơn giản đúng không, nhưng mà khi các bạn chơi nhiều các bạn sẽ có những cái ngộ ra. Khi mà các bạn mới vào thị trường chúng ta nhìn nến ta không hiểu, nhưng mà khi mà chúng ta nhìn quen rồi, như mình đây, mình nhìn là mình biết là có những cái chỗ này, như chỗ này là chắc chắn là khung H4 H1 nó sao quay điên đảo luôn, nó sao quay một cách điên đảo luôn. Đây khung này các bạn thấy không, H4 ha, lên đi xuống, không có xu hướng ha. H1 các bạn thấy đấy, thì đây là một trong những cái mà mình rút ra được. Đây các bạn thấy H1 đi một đoạn lên xíu xong lại xuống rất là mạnh, xong lại lên, thành ra là ai mà gồng lại những đoạn này nè là bị hên xong rồi đi xuống lại lên, lại quay bờ.
chúng ta sẽ có những cái cảm giác rất là lên xuống thất thường, cảm giác bị say sóng. Rồi ok, như vậy ha, thì mình sau này thì mình sẽ làm thêm một vài video nữa để nói rõ hơn về phương pháp của mình nha. Rồi tuy nhiên thì nếu mà các bạn áp dụng cái cản mà cản động nè, và chúng ta kết hợp thêm vào xác định đỉnh đáy thì nó sẽ có một cái rất là tuyệt vời ha. Như các bạn thấy đây đúng không, chúng ta sẽ kẻ thêm đỉnh đáy cho nó, thì chúng ta sẽ kết hợp được rất là nhiều thứ khi mà áp dụng đồng pha với nhau, có nghĩa là dùng IMA để có một cái cản, rồi chúng ta lại kẻ thêm đỉnh đáy nữa để lấy thêm cản mới nữa. Đấy, thì chúng ta sẽ có hai cái đồng pha với nhau cùng cái khu vực đó, chúng ta sẽ có điểm vào tốt hơn, và cái điểm cản của chúng ta nó sẽ có một cái cản mạnh hơn là những cái nơi mà không có sự đồng pha của giữa IMA21 và cái đỉnh đáy của trước đó nha. Ok, xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe. Thì hy vọng là những cái phương pháp của mình nó sẽ giúp ích cho các bạn và có nhìn tổng quát hơn ha. Mình chỉ dùng IMA các bạn, không dùng một cái chỉ báo nào khác hết, đơn giản. Rồi, cảm ơn các bạn rất nhiều.